Chị ăn chưa? Chưa hả? Chưa, đứng mấy con tàu xíu nữa. Bé kìa, món không cây không ăn. Ý là bớt giai đoạn 2 có xét nghiệm có chặt ít thôi, nhưng mà cái một ngày nào đó nó sẽ thấy nó chứ không phải nó không có hết. Anh lớn ngồi anh luôn đi. Không, đi không này chưa có. Bà họ kêu cũng quá cả do họ cũng giật nhiều cả hả? Ừ. Em phải ra đây con. Hộp hả? Em đọc đấy. Em nói đồ vé nó cái đồ này cái đồ nó cô đây đây đây. Đây này con.
từ 5:30 đến 11 giờ. Biết mới vào hay món này cũng đặc sản của Bình Định đó. về anh Dạ. Món quê. dạ đây là xôi thịt quay, Nó không có thịt quay, lòng gà non, lòng non rồi. rồi không mỡ hành. Anh thì kia thấy nhà báo không? Xíu còn rau con hoặc Anh thấy bán con trẻ không?
xin địa chỉ anh bán đây với ạ. Ở 41 Vạn Kiếp, phường 3, Bình Thạnh. À vâng. Anh mở bán từ mấy giờ đến mấy giờ anh trai? Em bán từ 4 giờ chiều đến 8 giờ tối. Ok. À vậy anh bán mấy tiếng đồng hồ là xong rồi ạ? Dạ. Quá tuyệt vời luôn.